Thế giới mới xin chào tất cả các bạn. Chiến tranh vùng vịnh, chiến tranh Iraq, chiến tranh Afghanistan, cuộc chiến tại Libya hay Syria. Mọi người có biết điểm chung của những cuộc chiến này là gì không? Đó là đều liên quan đến một siêu cường. Vâng, tôi chắc rằng nhiều người đã có câu trả lời. Quốc gia mà tôi đang muốn nói đến là Mỹ. Tính đến thời điểm hiện tại, Thế chiến II đã kết thúc được 76 năm. Trong khi phần lớn các quốc gia trên thế giới đã hòa bình, thì trên lý thuyết, bản thân nước Mỹ vẫn đang trong thời kỳ chiến tranh. Từ viện trợ quân sự, cấm vận kinh tế cho đến việc gửi quân đội, chuyên gia hỗ trợ, thậm chí gây kích động, bạo loạn nổi dậy. Mỹ liên tục nhúng tay vào hàng loạt cuộc chiến trên khắp các vùng lãnh thổ trên thế giới. Nói đến đây, chắc hẳn không ít người sẽ đặt câu hỏi: tại sao Mỹ hòa bình không muốn lại đi muốn chiến tranh? Có phải vì Mỹ tốt bụng, muốn giúp đỡ các quốc gia độc lập, hay là Mỹ muốn kiến tạo nền dân chủ toàn cầu? Hay họ muốn thu lời khổng lồ từ việc buôn bán vũ khí như trong Thế chiến 1 và Thế chiến 2 họ đã làm được? Thật ra, đó chỉ là một phần của sự thật, là bề nổi của tảng băng chìm. Nguyên nhân sâu xa nằm ở một thứ quyền lực tối thượng gọi là petrodollar, hay còn gọi là bản vị dầu mỏ của đô la. Người Mỹ luôn tìm mọi cách để giữ thứ này, cũng là cách đã và đang giúp họ làm bá chủ thế giới. Ở video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về đồng tiền tối thượng này. Vâng, tôi đang nói đến đồng tiền quyền lực nhất hành tinh, đồng đô la Mỹ. Đồng đô la Mỹ mạnh mẽ tới mức 85% các giao dịch xuyên quốc gia được định giá bằng đô la Mỹ, 63% dự trữ của thế giới cũng là đô la Mỹ. Theo số liệu của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ, có hơn 1,8 nghìn tỷ đô la Mỹ đang được lưu hành bên ngoài lãnh thổ nước Mỹ. Mặc dù giữa lúc đại dịch Corona đang tàn phá nền kinh tế thế giới, làm bốc hơi hàng nghìn tỷ USD giá trị tài sản toàn cầu, làm cho đồng tiền của các nước trở nên suy yếu, thì đồng đô la Mỹ vẫn giữ nguyên được giá trị của nó. Vậy, tại sao đồng đô la Mỹ lại có sức hấp dẫn mạnh tới như vậy? Tại sao mà đồng đô la Mỹ từ lúc sinh ra cũng giống như những đồng tiền khác, nhưng sau này lại khiến các đồng tiền khác phải ngước nhìn? Câu trả lời nằm ở giá trị bảo chứng của nó. Nói đến đây, chắc hẳn một số bạn sẽ thắc mắc, giá trị bảo chứng của một đồng tiền là gì? Để các bạn dễ hiểu thì mình sẽ giải thích một cách thật ngắn gọn như sau. Khi chính phủ của một nước phát hành tiền tệ thì về bản chất nó chỉ là một tờ giấy hoặc một tờ polymer có thể quy đổi ra một loại tài sản khác. Có nghĩa là chính phủ nước đó phải sử dụng một loại tài sản khác để đảm bảo rằng nếu có người muốn quy đổi thì có thể mang tiền đó tới ngân hàng nhà nước để đổi lấy tài sản. Nói nôm na thì tiền chỉ là một tờ giấy ghi nợ nhà nước in ra thay cho tài sản, và thường thì tài sản đó là vàng. Ở Việt Nam cũng như các quốc gia khác trên thế giới đều có kho dự trữ vàng, và nhà nước sẽ lấy chúng để bảo chứng cho tiền mà nhà nước sẽ phát hành, gọi là bản vị vàng của tiền. Và Mỹ cũng không ngoại lệ. Trước đây, Mỹ cũng sử dụng bản vị vàng làm vật bảo chứng cho đồng đô la Mỹ của mình. Câu chuyện bắt đầu từ khoảng thời gian sau chiến tranh thế giới thứ hai, khi các nước đã tan tành đổ nát sau cuộc chiến tranh đẫm máu. Đương nhiên, kéo theo đó là một nền kinh tế tụt xuống vực thẳm. Lúc này, các nước cầu cứu và cần có một sự thống nhất mang tính toàn cầu. Vào năm 1944, nước Mỹ hùng mạnh bỗng dưng đứng lên sắp đặt và tạo ra một cuộc họp gồm tới 40 quốc gia tham dự, và rồi họ đã đi đến một quyết định đáng kinh ngạc như sau. Đầu tiên là đồng tiền của nhiều nước sẽ được neo theo giá trị của đồng đô la Mỹ, và đồng đô la Mỹ lại được neo theo vàng. Cụ thể, để các nước còn lại tin vào đồng tiền của Mỹ thì người Mỹ đã cam kết rằng các nước nếu thích thì cứ mang đồng đô la Mỹ đến, nước Mỹ sẽ đổi thành vàng cho. Trong suốt chiến tranh thế giới thứ hai thì Mỹ đã bán vũ khí và đồ tiếp tế cho các nước đồng minh với tiền thanh toán là vàng. Đến năm 1947, Mỹ đã nắm trong tay 75% tổng lượng vàng dự trữ của thế giới, và lúc này thì Mỹ nói gì ai cũng tin. Nhờ vậy mà đồng đô la Mỹ đã trở thành một trong những đồng tiền được sử dụng nhiều nhất trên thế giới. Sự việc có lẽ sẽ chẳng có gì đáng nói nếu sau này không xảy ra một sự kiện làm lung lay niềm tin của các nước vào đồng tiền này, đó là vào năm 1970, do chi tiêu quá lớn vào hai cuộc chiến tranh Việt Nam và Triều Tiên, lại gặp lúc nền kinh tế Mỹ đi xuống, nợ quốc gia của Mỹ đã trở nên đáng báo động.
Dưới thời Tổng thống Johnson cầm quyền, nợ quốc gia của Mỹ là 354 tỷ đô la. Đến thời Tổng thống Nixon, con số nợ tăng thêm 121 tỷ đô la, đưa tổng số nợ lên đến 475 tỷ đô la. Đây là một con số nợ kỷ lục khổng lồ, buộc Mỹ phải in ngày càng nhiều tiền để trả nợ, từ đó dẫn tới lạm phát trên toàn nước Mỹ. Lượng vàng trong ngân khố ngày càng ít so với lượng tiền được in ra. Rất nhiều quốc gia lo sợ đã đem đô la đến để đổi thành vàng. Lượng dự trữ vàng quốc gia lúc đó của Mỹ thấp nhất mọi thời đại và có nguy cơ suy kiệt. Đến lúc không còn vàng để đổi nữa thì nước Mỹ đã chơi trò lật mặt luôn. Ngày 15 tháng 8 năm 1971, Tổng thống Nixon đã tuyên bố đóng cửa sổ vàng. Theo đó, đồng đô la Mỹ sẽ chính thức từ bỏ bản vì vàng. Đó là một hành động chơi xấu, nhưng lại là một nước cờ đầy khôn ngoan của người Mỹ. Sợ rằng sau tuyên bố này, đồng đô la Mỹ sẽ trở thành giấy vụn vì chẳng còn gì đảm bảo cho nó nữa. Thì lúc này nước Mỹ lại tiếp tục đi một nước cờ khôn ngoan tiếp theo, liên quan đến một loài tài nguyên mà cả thế giới đều cần đến nó, đó là dầu mỏ. Khác với vàng, dầu mỏ là một nguồn nhiên liệu được ví như vàng đen của thế giới, có tính ứng dụng rất cao trong đời sống và sản xuất. Bất cứ quốc gia nào cũng cần dầu mỏ để phục vụ nền kinh tế. Hiểu được tầm quan trọng của nó, Mỹ đã lên một kế hoạch bắt tất cả các nước đang giao dịch dầu mỏ sử dụng đồng đô la Mỹ để trao đổi. Nhưng Mỹ thì lại làm gì có nhiều dầu mỏ? Họ phải làm cách nào đây? Giới tinh hoa Mỹ đã thấy được điều này. Mỹ đã nhắm tới Ả Rập Saudi, quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Vậy là thỏa thuận Mỹ-Ả Rập Saudi ra đời. Theo đó, Mỹ sẽ bảo kê cho Ả Rập. Mỹ cũng đồng ý cung cấp vũ khí cho Ả Rập. Đổi lại, Ả Rập Saudi phải đồng ý với Mỹ. Tất cả các nước muốn mua dầu mỏ của nước này thì phải thanh toán bằng đô la Mỹ. Không lâu sau, lần lượt các nước OPEC trong khu vực Trung Đông đều đã thực hiện điều khoản này để đổi lấy cam kết từ Mỹ. Và cho đến năm 1975 thì tất cả các giao dịch mua bán dầu mỏ đều được thanh toán hoàn toàn bằng đô la Mỹ. Nếu bạn muốn mua dầu mỏ, bạn phải dùng tiền của bạn để đổi lấy đô la và dùng đô la để trả cho nhà cung cấp. Trong một giao dịch như vậy, bạn sẽ làm suy yếu đồng tiền của bạn bằng việc bán nó và củng cố giá trị của đồng đô la bằng cách gia tăng nhu cầu cần nó. Trên thế giới này, nước nào cũng cần dầu. Vậy làm sao để có đô la Mỹ để mua? Vậy là họ phải ưu tiên xuất khẩu giá rẻ sang Mỹ. Người dân Mỹ được hưởng lợi và việc của người Mỹ là ngồi một chỗ in tiền để tiêu xài. Để các bạn dễ hiểu thì tôi có thể tóm tắt lại quá trình này như sau. Mỹ tự in đô la để tiêu xài, thế nhưng mà in nhiều tiền thì sẽ dẫn tới lạm phát. Để tránh lạm phát, Mỹ đã neo đồng đô la vào dầu mỏ bằng cách ép các nước Trung Đông chỉ được mua bán dầu bằng đồng đô la. Để có được đô la mua dầu, ngân hàng trung ương các nước phải ưu tiên dự trữ đô la Mỹ và xuất khẩu hàng hóa sang Mỹ để đổi lấy đô la. Quá trình này sẽ khiến cho nhu cầu sử dụng đồng đô la luôn ở mức cao. Và việc của người Mỹ là sản xuất những chiếc máy in tiền siêu to khổng lồ, rồi từ đó mua hàng giá rẻ từ các nước khác mà không lo lạm phát. Màn ảo thuật này đối với đồng đô la đã được Mỹ thực hiện từ gần một thế kỷ nay và là một trong những nguyên nhân quan trọng nhất biến Mỹ trở thành bá chủ thế giới. Mỹ đã và đang làm gì để bảo vệ cho đế chế petrodollar? Khi mà quyền lực thượng thừa đã nằm trong tay, Mỹ tự cho mình cái quyền tự in tiền để tiêu xài và quyết định mọi cuộc chơi trên toàn thế giới. Kết quả là Mỹ đã liên tục hoặc trực tiếp hoặc gián tiếp gây ra các cuộc bạo loạn, chiến tranh lật đổ cho bất kỳ nước nào dám chống lại hệ thống petrodollar và không theo sự sắp đặt của người Mỹ. Đích nhắm đầu tiên của Mỹ là những nước có dầu mỏ, nhưng không chấp nhận làm tay sai, có toan tính muốn phá vỡ hệ thống petrodollar mà Mỹ đã dày công gây dựng. Nói đến đây thì Iraq của Tổng thống Saddam Hussein là một ví dụ điển hình. Lại nói một chút về Tổng thống Saddam Hussein. Kể từ khi lên cầm quyền lãnh đạo đất nước, vị Tổng thống này đã lãnh đạo Iraq phát triển theo đường hướng chống Mỹ và phương Tây. Mỹ đã ngứa mắt từ lâu. Nhân sự kiện Iraq đem quân xâm lược Kuwait vào ngày 2 tháng 8 năm 1990 và rồi chiếm toàn bộ đất nước Kuwait trong vòng một ngày sau đó.
động thái của Tổng thống Saddam Hussein đã ngay lập tức trở thành cái cớ không thể bỏ qua đối với người Mỹ. Sau đó không lâu, tháng 2 năm 1991, Hoa Kỳ đã phát động một cuộc chiến tranh vùng vịnh nhắm vào Iraq, gồm liên quân hơn 30 nước do Mỹ dẫn đầu để lật đổ cái mà Mỹ gọi là nhà lãnh đạo độc tài và buộc nước này rút khỏi Kuwait. Thật dễ để có thể dự đoán kết quả của cuộc chiến này. Iraq đã bị liên quân 30 nước đánh cho tơi tả. Kuwait được giải phóng trong vòng chưa đầy 100 tiếng đồng hồ. Sau khi bị thiệt hại nặng nề với con số hơn 10.000 lính bị chết, Iraq đã tuyên bố đầu hàng vô điều kiện. Đến năm 2000, một lần nữa Tổng thống Iraq Saddam Hussein lại mắc sai lầm khi tuyên bố với thế giới sẽ bán dầu thô bằng cả đồng euro chứ không chỉ đổi lấy đồng đô la. Hành động đó đã thực sự chọc giận Mỹ. Ngày 20 tháng 3 năm 2003, sau khi gửi tối hậu thư yêu cầu Saddam Hussein từ chức và rời khỏi Iraq trong vòng 48 tiếng đồng hồ, không được chấp thuận, Tổng thống Mỹ đã một lần nữa phát động cuộc chiến tranh vùng vịnh lần thứ hai giữa Iraq và lực lượng liên quân do Mỹ dẫn đầu, với cái cớ là tìm và phá hủy vũ khí giết người hàng loạt. Nhưng động cơ bên trong là hạ bệ Tổng thống Saddam Hussein khỏi quyền lực và dằn mặt những quốc gia còn lại trong khu vực có ý định bắt chước Iraq bán dầu lấy euro. Nhà lãnh đạo Iraq bị quân đội Mỹ bắt vào ngày 13 tháng 12 năm 2003 và bị tòa án thế giới tuyên án tử hình và bị hành quyết 3 năm sau đó. Một kết cục bi thảm cho những ai dám chống lại Mỹ. Sau bài học của Iraq, không một nước nào dám làm điều tương tự. Cho đến năm 2011, ông Gaddafi, tổng thống của Libya, xuất hiện như một ứng cử viên sáng giá để Mỹ đưa vào tầm ngắm sau khi ông này có những động thái đề xuất về đồng dinar vàng, đồng tiền chung của châu Phi. Ông Gaddafi đã kêu gọi các nước châu Phi chung tay tạo ra một đồng tiền mới cạnh tranh với đồng đô la Mỹ. Theo kế hoạch này, Liên hiệp các nước châu Phi sẽ chỉ bán dầu thô và các loại hàng hóa khác cho ai trả bằng đồng dinar vàng. Nếu ý tưởng này trở thành hiện thực, thì vị thế của châu Phi trên bản đồ tài chính thế giới sẽ được nâng tầm. Đồng đô la Mỹ theo đó sẽ mất dần vị thế của nó. Nhận thấy nguy cơ đe dọa tới hệ thống petrodollar, tất nhiên giới tài phiệt Mỹ đã không ngồi yên. Dưới sự giật dây của Mỹ, ngày 16 tháng 5 năm 2011, Tòa án hình sự quốc tế ICC phát lệnh bắt Gaddafi với cáo buộc phạm tội ác chống lại loài người. Sau đó không lâu, dưới sự hậu thuẫn của Mỹ và NATO, phe nổi dậy chống Tổng thống Gaddafi đã đứng lên tấn công lật đổ cái mà Mỹ gọi là chế độ độc tài khát máu Gaddafi. Kết quả là vị Tổng thống này cùng cả con trai bị bắt và bị bắn chết trên đường chạy trốn. Thưa các bạn, câu chuyện của Iraq, Libya là những minh chứng rõ ràng và đau đớn nhất về cái giá phải trả cho việc có ý muốn chống Mỹ và bãi bỏ hệ thống petrodollar. Nó cũng lý giải vì sao mà đồng tiền này lại quyền lực đến như vậy. Quốc gia nào dám đối đầu với hệ thống petrodollar? Ở phần trước của video, tôi đã nói đến quyền lực tối thượng của đồng petrodollar và cái kết không thể đáng hơn nếu có bất kỳ một chính phủ quốc gia nào dám chống lại nó. Tuy nhiên, vẫn có câu, cao nhân có cao nhân trị. Cộng hòa Liên bang Nga dưới thời Tổng thống Vladimir Putin đã là quốc gia đi tiên phong trong công cuộc lật đổ sự thống trị của đồng petrodollar mà chưa bị dập tắt. Hệ thống petrodollar phải nói đã hoạt động trơn tru cho đến khi nước Nga của Tổng thống Putin xuất hiện. Dựa vào ưu thế của mình là một nước sản xuất dầu mỏ và khí đốt lớn của thế giới, Nga sẵn sàng bán dầu mỏ và khí đốt để đổi lấy đồng tiền khác ngoài đồng đô la, thông qua đó phá đi vị thế độc quyền của đồng tiền này trên thị trường dầu mỏ. Người Mỹ càng hiếu chiến thì họ sẽ càng sớm thấy sự sụp đổ cuối cùng của đồng đô la. Thoát khỏi đồng đô la là cách duy nhất để các nạn nhân thoát khỏi sự xâm lược của Mỹ. Lời tuyên bố đánh thép của Điện Kremlin đã gửi đi một thông điệp cho thế giới thấy sự cấp thiết của việc phá bỏ vị thế độc tôn của đồng đô la, cũng như những tai họa tiềm ẩn mà đồng tiền này có thể mang tới cho nhân loại. Nếu điều này xảy ra, Mỹ sẽ không còn có thể in tiền vô tội vạ để phung phí vào các cuộc chiến tranh phi nghĩa, và biết đâu đấy lúc đó mọi người có thể biết đến một thế giới tốt đẹp hơn thế giới mà chúng ta từng biết. Cũng thật dễ hiểu khi trong những năm qua, nước Mỹ đã thực hiện bao vây cấm vận kinh tế đối với Nga, nhưng cũng thật may là cho đến thời điểm hiện tại, nước Nga của Tổng thống Putin vẫn đứng vững
tạo nên một đối trọng cần thiết đối với Mỹ để duy trì công bằng và hòa bình trên thế giới. Cảm ơn các bạn đã xem kênh Thế giới mới. Nếu thấy video này đã mang lại giá trị gì đó cho các bạn, xin hãy like, share và subscribe cho kênh ngày càng phát triển. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.